Nhưng rồi ngày tận thế ập đến, tớ bất ngờ thức tỉnh, khả năng thu nhỏ mọi thứ, thậm chí còn thấy cả dòng chữ hiện trước mắt. Nữ chính ơi, mau biến thành bé Lowly để xuất hiện trước nam chính đi. Họ sẽ sẵn sàng làm mọi thứ cho cậu. Nữ chính đừng cố chống cự nữa. Chỉ là đồ vô dụng thôi. Năng lực này chỉ dùng để làm vui lòng các nam chính. Lúc này tớ mới nhận ra, thì ra tớ là nữ chính trong một cuốn tiểu thuyết tận thế. Nhưng tớ chẳng bận tâm. Tớ lập tức thu nhỏ tên định làm bậy với tớ. Ai bảo năng lực này vô dụng chứ? Nó siêu hữu ích luôn ấy. Tớ vừa thức dậy, mẹ tớ đã bắt đầu nói móc. Cô đại tiểu thư nhà họ Nguyễn cuối cùng cũng chịu dậy rồi. Chẳng có năng lực gì mà còn bắt mẹ hầu hạ. Con còn chẳng bằng một ngón tay của em gái con. Mẹ vừa dùng năng lực lửa nấu ăn, vừa than thở với mấy cô bác bên cạnh. Là người duy nhất trong nhóm chưa thức tỉnh năng lực. Thường ngày giặt giũ, nấu nướng đều là việc của tớ. Nhưng tối qua tớ đột nhiên sốt cao, nên mới để mẹ và các cô làm thay. Nhưng giờ tớ chẳng quan tâm cảm xúc của họ. Vì tớ phát hiện trong người mình có luồng khí lạ lùng, như một nhịp đập gì đó. Chẳng lẽ tớ sắp thức tỉnh năng lực? Nhưng chưa kịp vui, giữa không trung hiện lên vài dòng chữ. Nữ chính cuối cùng cũng thức tỉnh năng lực thu nhỏ. Năng lực này của nữ chính yếu xìu luôn, chỉ dùng để thu nhỏ vài chỗ thôi. Làm trò vui cho các đại ca. Mà nhân vật nam đầu tiên của nữ chính sắp xuất hiện rồi nhỉ? Sau này anh ta là thủ lĩnh băng cướp mạnh nhất. Lát nữa sẽ bắt đầu ép buộc nữ chính đấy. Tớ lúc này mới hiểu, thì ra tớ chỉ là nữ chính trong tiểu thuyết tận thế. Ở ngoài cứ điểm, đột nhiên vang lên tiếng bước chân hỗn loạn. Một đám người hung dữ xông vào. Tên cầm đầu có vết sẹo trên mặt, trông rất gầm gừ, chính là nam chính mà dòng chữ nhắc tới. Băng cướp của anh ta toàn người có năng lực cấp 2. Anh ta thì đã đạt cấp 3. Lúc này, bố mẹ và hàng xóm đều bị đám cướp giữ chặt, không nhúc nhích được. Thấy chúng tớ nghèo khổ, đám cướp bắt đầu cười nhạo. Không có đồ dùng thì lấy mạng bù vậy. Chẳng lẽ để bọn tao đi tay không? Có mỹ nhân cũng được. Anh em lâu rồi chưa vui vẻ. Lúc này mẹ tớ như nhớ ra gì đó, chỉ vào tớ hét lên. Con bé tên Nguyễn Nữ, là con gái lớn của tôi, xinh nhất chỗ này đấy. Mà nó chẳng có năng lực gì. Mấy anh muốn làm gì cũng được. Dẫn nó đi đi. Tha cho chúng tôi nhé. Không ngờ lần đầu được mẹ khen. Lại trong tình huống này, bố tớ thở dài một tiếng. Bố không ép con đâu.